Chào quý vị, rất vui được gặp lại tất cả quý vị trong bản tin điểm tin quốc tế mỗi ngày. Và thưa quý vị, giữa lúc hứng chịu làn sóng chỉ trích mạnh mẽ sau khi ban bố luật hải cảnh mới, Trung Quốc vẫn tiếp tục có nhiều động thái đáng chú ý ở Biển Đông. Xin mời quý vị sẽ cùng đến với điểm nóng của FBNC để tìm hiểu về vấn đề này. Bất chấp sự hoài nghi của các nước láng giềng, Trung Quốc vẫn cử tàu nghiên cứu hiện đại nhất của mình xuống Biển Đông, thực hiện cái gọi là nhiệm vụ khoa học quan trọng ở nhiều vùng biển. Tàu khảo sát địa chất nói trên mang tên Thực nghiệm 6 rời cảng Quảng Châu từ ngày 6 tháng 9 và sẽ nghiên cứu ở cửa sông Châu Giang ở tỉnh Quảng Đông và phần phía bắc của Biển Đông, theo tờ South China Morning Post dẫn lại thông tin từ báo Khoa học và Công nghệ thuộc nhà nước Trung Quốc. Được xem là tàu nghiên cứu cỡ trung tối tân với vốn đầu tư lên tới 77 triệu đô la, tàu thực nghiệm 6 có nhiều phòng thí nghiệm hiện đại. Với sức chứa 60 thủy thủ đoàn, có lượng dạn nước 3.990 tấn và có thể hoạt động trên biển liên tục 60 ngày. Theo Nhật báo Hồng Kông, tàu này cũng có thể tiến hành các cuộc nghiên cứu ở vùng biển gần các đảo nhỏ và bãi đá ở Biển Đông. Mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN còn khoe đây là lực lượng chủ chốt trong đội tàu nghiên cứu của Trung Quốc ở Biển Đông và các vùng biển lân cận. Đáng chú ý là việc hạ thủy con tàu sẽ nâng cao năng lực của Trung Quốc trong khai thác các tài nguyên biển, dầu khí, khoáng sản nhằm bảo vệ an ninh quốc gia cũng như các quyền và lợi ích của Trung Quốc. Đài CGTN cho hay, dù Bắc Kinh liên tục khẳng định những hoạt động nghiên cứu là để phục vụ mục đích cộng đồng, nhưng các nước láng giềng không khỏi hoài nghi và e ngại. Theo giáo sư Jay Batonbankan, Giám đốc Viện Luật pháp và các vấn đề biển Đại học Philippines cảnh báo các tàu khảo sát chính là phương tiện để Trung Quốc bành trướng sức mạnh, khẳng định yêu sách phi lý của mình ở Biển Đông. Tờ Philippines Daily Inquirer còn cho biết Trung Quốc đã không ít lần triển khai tàu khảo sát đến vùng biển của các nước khác. Mới nhất là hồi tháng 7 vừa qua, truyền thông Trung Quốc loan tin tàu nghiên cứu khổng lồ Đại học Tôn Trung Sơn sẽ được đưa tới quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam để thăm dò các vùng biển giàu tài nguyên. Phản hồi lại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng tái khẳng định mọi hoạt động ở khu vực này mà không có sự cho phép của Việt Nam đều là bất hợp pháp và vô giá trị. Việc triển khai tàu khảo sát tới Biển Đông diễn ra trong bối cảnh vừa qua, Trung Quốc ban bố luật hải cảnh mới. Luật yêu cầu tàu thuyền nước ngoài đi vào cái gọi là vùng lãnh hải của Trung Quốc phải khai báo thông tin cho cơ quan hàng hải nước này. Mỹ và nhiều nước phương Tây đã lên tiếng phản đối, cảnh báo luật mới sẽ dẫn đến những xung đột tiềm tàng ở khu vực. Phó Đô đốc Mỹ còn lo ngại căng thẳng có thể châm ngòi cho những cuộc đụng độ không mong muốn giữa Mỹ đồng minh với đất nước tỷ dân. Cũng nói về Hoa Kỳ, Washington khẳng định các hoạt động hàng hải của nước này sẽ không bị ảnh hưởng bởi điều luật vừa có hiệu lực trên. Hơn thế, báo Business World của Philippines vừa qua còn dẫn lời một số chuyên gia nhận định quân đội Mỹ có thể sẽ tăng cường hiện diện ở Biển Đông trong thời gian tới nhằm đối phó việc Trung Quốc quân sự hóa khu vực. Quý vị vẫn đang tiếp tục theo dõi điểm tin quốc tế và tiếp tục chương trình. Xin mời tất cả quý vị cùng với Quang Huy cập nhật về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Trung Quốc vừa khởi động một loạt cuộc tập trận quy mô, thậm chí không chỉ là cuộc tập trận đơn lẻ mà là một cuộc tập trận đa quốc gia với tên gọi đầy đủ là cuộc tập trận gìn giữ hòa bình đa quốc gia sứ mệnh chung 2021. Buổi khai mạc vừa được tiến hành vào ngày hôm qua ở tỉnh Hà Nam với sự tham gia của các binh sĩ từ Trung Quốc, Mông Cổ, Pakistan và Thái Lan do quân đội Trung Quốc đăng cai. Trong lúc đó, ở phía bên kia eo biển, cuối tuần vừa qua, lực lượng cảnh sát biển Đài Loan và thủy quân lục chiến đóng trên đảo Đông Sa đã tiến hành một cuộc diễn tập quân sự với tên lửa Kestrel do Đài Loan chế tạo để kiểm tra khả năng chiến đấu và phòng thủ của họ. Được biết, các cuộc tập trận bắt đầu vào hôm Chủ nhật ngày 5 tháng 9 và kéo dài từ 8 giờ sáng đến 9 giờ tối. Mới đây, thì tàu sân bay hùng mạnh nhất của Anh HMS Queen Elizabeth đã đến căn cứ hải quân gần Tokyo, Nhật Bản vào hôm qua ngày 6 tháng 9, đánh dấu điểm khởi đầu cho sự hiện diện quân sự lâu dài của Anh quốc ở khu vực, bắt tay cùng với Nhật Bản đối đầu quyền lực trỗi dậy của Trung Quốc. Và cũng liên quan đến Trung Quốc, thì Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vừa qua cũng đã bày tỏ lo ngại về việc Bắc Kinh xây dựng các hầm phóng tên lửa mới. Và theo ông Stoltenberg, thì Bắc Kinh đang còn trang bị thêm nhiều đầu đạn hơn nữa và hệ thống phân phối cũng tinh vi hơn. Ông cũng cho rằng Trung Quốc nên có trách nhiệm toàn cầu trong việc kiểm soát vũ khí. Hãng tin Yonhap ngày hôm nay cho biết rằng Hàn Quốc vừa phóng thành công tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm Josan An-chang Ho. Và thử nghiệm này khiến cho Hàn Quốc trở thành quốc gia thứ 8 trên thế giới phát triển được tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm, cũng là nước không sở hữu vũ khí hạt nhân đầu tiên làm được điều này. Đáng chú ý, cảnh sát bang Kerala, Ấn Độ mới đây cũng đã tiết lộ rằng cơ sở đóng và bảo trì tàu lớn nhất của Ấn Độ, Cochin Shipyard Limited, vừa nhận được một email đe dọa nặc danh về việc sẽ cho nổ tung chiếc INS Vegan
tàu sân bay đầu tiên do Ấn Độ đóng. Hiện cảnh sát đang thăm dò từ góc độ do các tổ chức cực đoan. Đặc biệt trước đó thì đã có một công dân Afghanistan bị bắt vì sử dụng giấy tờ giả mạo để làm việc tại cơ sở trên. Cũng liên quan đến Afghanistan thì Sputnik đã vừa cho biết rằng những lá cờ Taliban đã được vẽ khắp 4 bức tường tòa nhà từng đặt đại sứ quán Mỹ. Được biết rằng Mỹ rút toàn quân khỏi Afghanistan hôm 30 tháng 8 nhưng vẫn còn hơn 100 công dân và hàng ngàn người Afghanistan từng làm việc cho chính phủ Mỹ vẫn đang mắc kẹt ở vùng đất chiến sự này. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Bộ Y tế Nhật Bản mới đây đã cho biết một người đàn ông ở độ tuổi 40 ở nước này đã qua đời sau khi tiêm vaccine Moderna. Liều mà anh ta được tiêm đến từ một trong những lô mà Bộ Y tế Nhật quyết định thu hồi sau khi phát hiện ra tạp chất lạ. Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, thì một sĩ quan không quân và 2 binh sĩ lục quân của nước này vừa có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, nâng tổng số trường hợp được báo cáo trong quân đội lên 1.644 người. Bộ Y tế Campuchia mới đây cũng thông báo rằng từ khi chiến dịch bắt đầu vào ngày 10 tháng 2 năm nay, thì nước này cũng đã tiêm chủng thành công cho 70,57% trên tổng số 16 triệu dân của mình, một con số rất đổi ấn tượng. Đến với Thái Lan, kể từ ngày 1 tháng 10 tới thì nước này dự tính mở cửa lại một số điểm du lịch tại Bangkok, Chiang Mai và một số khu nghỉ mát khác. Chính phủ đang hy vọng tỷ lệ tiêm chủng cao của nước này sẽ thu hút du khách nước ngoài. Đáng chú ý, bất chấp ghi nhận hơn 20.000 ca một ngày trên cả nước, Philippines vừa tuyên bố sẽ dỡ bỏ lệnh ở yên trong nhà tại thủ đô Manila trong tuần này, song song với đó là thí điểm phong tỏa cục bộ ở vùng đô thị để kiểm soát dịch và phục hồi kinh tế. Thưa quý vị, Cuba hôm qua cũng đã trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới tiêm chủng cho trẻ em từ 2 tuổi bằng cách sử dụng vaccine nội chưa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO công nhận. Hãng Sputnik đã đưa tin tập đoàn dược phẩm Trung Quốc Sinopharm đang phát triển 4 loại vaccine khác nhau có khả năng đối phó với những biến thể mới của virus SARS-CoV-2. Mặt khác, tính đến thời điểm này thì hơn 2,1 tỷ liều vaccine đã được tiêm cho người dân ở quốc gia này. Trong một diễn biến khác, một quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây cho biết khoảng 90% trong tổng số 2.300 cơ sở y tế Afghanistan có nguy cơ đóng cửa vì các nhà tài trợ cung cấp tài chính không được phép thương thảo với chính quyền mới của Taliban. Hiện WHO đang tìm cách khẩn trương cung cấp vật tư, thiết bị và tài chính cho 500 cơ sở để ngăn chặn chúng bị đóng cửa. Một số tin tức nóng khác, Bộ Tài nguyên nước Trung Quốc vào ngày hôm qua 6 tháng 9 kêu gọi giới chức trung ương và địa phương quyết liệt tăng cường các biện pháp chống lũ lụt sông Dương Tử khi mực nước sông liên tục dâng cao do mưa lớn. Liên quan đến nguy cơ bùng phát dịch virus Nipah ở bang Kerala của Ấn Độ, giới chức tiểu bang vào ngày hôm qua 6 tháng 9 cho biết 11 người đã xuất hiện triệu chứng nhiễm virus Nipah. Tình trạng của họ ổn định. Bộ Y tế Ấn Độ đã yêu cầu tăng cường giám sát dịch tễ, tiến hành truy vết gắt gao ở bang Kerala, nhất là tại quận Kozhikode, nơi có nhiều ca ghi nhiễm. Hãy tiếp tục với một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, theo dữ liệu mới nhất của Bộ Lao động Mỹ trong tháng 8 vừa qua, thì việc tuyển dụng nhân sự của nước này đã bị chững lại. Theo đó, thì các nhà tuyển dụng chỉ tuyển được 235.000 việc làm mới. Nguyên nhân vẫn là do Covid-19 làm ảnh hưởng đến nhiều ngành kinh tế. Theo Reuters, mới đây thì công ty viễn thông Arabian Internet Communication Service, một đơn vị trực thuộc tập đoàn viễn thông Saudi Telecom của Ả Rập Xê Út, đang lên kế hoạch huy động 960 triệu đô la Mỹ trong đợt phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng IPO sắp tới. Trong một cuộc họp báo ở thủ đô Kabul, Afghanistan, phát ngôn viên của lực lượng Taliban, ông Zabihullah Mujahid cho biết rằng ông hy vọng có thể thiết lập quan hệ tốt và hợp tác với Trung Quốc trong mọi lĩnh vực, đặc biệt là thương mại và các dự án cơ sở hạ tầng. Cũng tại Afghanistan vừa qua, theo nhà giao dịch tiền tệ Najibullah, thị trường ngoại hối tư nhân Sarai Sajada cũng đã mở cửa trở lại 2 ngày sau khi Ngân hàng Trung ương Jar Afghanistan Bank thông báo rằng thị trường sẽ sớm bắt đầu hoạt động. Hiện nước này cũng đang trải qua một cuộc khủng hoảng ngân hàng lớn. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm tin nhanh, còn bây giờ sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 200.000 lượt tìm kiếm, đó chính là Labor Day Meaning, ý nghĩa là lễ lao động ở Mỹ. Khác với các nước trên thế giới tổ chức lễ lao động vào ngày 1 tháng 5, thì người dân nước Mỹ sẽ được hưởng nghỉ lễ vào ngày thứ Hai đầu tiên trong tháng 9, tức là ngày 6 tháng 9 theo lịch năm nay. Đây là một trong những ngày lễ lớn ở xứ sở cờ hoa, là ngày tôn vinh và ghi nhận những đóng góp của mọi tầng lớp lao động đối với sự phát triển của siêu cường Mỹ. Được biết rằng là ngày lễ lao động được tổ chức đầu tiên vào năm 1882, nhưng mà đến 1894 thì mới trở thành ngày lễ chính thức của Hoa Kỳ. Tất cả người dân Mỹ đều được nghỉ làm vào ngày này. Họ thường nhân cơ hội để nghỉ ngơi du lịch trước khi mùa hè kết thúc. Hy vọng là quý vị sẽ thấy cho mình những thông tin hữu ích. Còn bây giờ, trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, mời quý vị sẽ cùng với chúng tôi khám phá về một phát minh rất hữu ích ở hành tinh đỏ.
Một kỹ sư cơ điện người Ai Cập có thể biến không khí thành những giọt nước nhờ ELU, robot do chính anh sáng chế với công nghệ trí tuệ nhân tạo. Lấy cảm hứng từ các sứ mệnh của NASA tới sao Hỏa, chàng kỹ sư 28 tuổi Mahmoud El-Koumi đã chế tạo robot của mình hoạt động trong điều kiện thời tiết tương tự như hành tinh đỏ, được mô tả là có khí hậu xen kẽ giữa ẩm ướt và khô hạn. Sử dụng trí tuệ nhân tạo, robot ELU có thể hấp thụ độ ẩm và biến nó thành nước uống được. El-Koumi đã mất 9 tháng để có thể cho ra lò thiết kế cuối cùng của ELU. Anh cũng cho biết giá của nó chỉ tầm 250 đô la. Theo nhà nghiên cứu trẻ tuổi, chi phí tạo ra 1 lít nước thông qua ELU rẻ hơn gần 20 lần so với sử dụng các công nghệ khác. Chàng kỹ sư tài năng còn mong muốn phát minh của mình có thể trở nên phổ biến hơn, không chỉ ở sao Hỏa mà còn ở nhiều vùng khô cằn khác, nên nguồn nước cạn kiệt hoặc khan hiếm. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại vào ngày mai.